Cuộc sống được xây dựng trên tình thương. Tình thương là sự chia sẻ. Có một nơi trên trái đất này rất cần sự yêu thương. Ở nơi đó, người Việt không được nhập tịch, không có nhà ở. Họ phải sống lên đên trên những chiếc bè nổi từ năm này sang năm khác, từ thế hệ này sang thế hệ khác. Campuchia là đất nước chùa tháp, có nhiều địa điểm đặc sắc về văn hóa, du lịch và ẩm thực rất là tuyệt vời. Có thể kể ra như kỳ quan thế giới đền Angkor Wat này, chùa Hoàng cung Phnom Penh, rồi biển hồ Tonle Sap, còn gọi là hồ nước ngọt lớn nhất của Đông Nam Á. Thì cái nơi của mình sẽ đến hôm nay chính là biển hồ của đất nước Campuchia này. Khách sạn mình đến là Tan Cang Angkor ở Siem Reap. Khách sạn này có ăn sáng, có hồ bơi và một cái giá rất là tuyệt vời. Và mình đi chung với một người bạn tên là Pablo ở Tây Ban Nha. Ông này cực kỳ vui tính, hài hước. Chúng tôi sẽ đi hồ Tonle Sap ngày hôm nay và chúng tôi sẽ thuê một chiếc tuk tuk để đi. Tuk tuk là một phương tiện vận chuyển rất là thịnh hành tại Campuchia. Người lái của chúng tôi ngày hôm nay là Mr. Nada, là một tu sĩ đã có tài năng trong chùa. Chúng tôi sẽ đi ra chợ mua mì và mua gạo tặng cho những người dân ở trên biển hồ. Chúng tôi sẽ di chuyển khoảng 15 cây số từ thành phố Siem Reap đến làng nổi gần nhất là làng Song Nia. Đến trong Nia rồi, chúng tôi sẽ di chuyển xuống thuyền. Đây là một nhánh sông nhỏ sẽ dẫn ra làng nổi ở trên biển hồ. Đây là cảnh của những người bán nước dạo ở trên biển hồ. Đó là một đứa bé gái có khả năng truyền qua những chiếc thuyền rất là nguy hiểm với những động tác cực kỳ thuần thục. Hai bên đường là rừng nguyên sinh. Tonle Sap là hồ nước ngọt lớn nhất ở Đông Nam Á và có tầm quan trọng rất lớn đối với người Campuchia. Hồ mở rộng và thu hẹp đáng kể theo các mùa. Khi những cơn mưa bắt đầu vào tháng 6 thì cái hồ nước nó rất lớn và nó phình to hơn bình thường. Nhưng mà từ tháng 11 đến tháng 5 là cái mùa khô ở Campuchia thì dòng chảy của Tonle Sap sẽ đổi hướng và đổ vào sông Mekong, giúp điều tiết lượng nước cho sông này. Tonle Sap là nơi sinh sống của rất nhiều người dân tộc thiểu số, người Campuchia và người Việt sống trong những ngôi làng nổi xung quanh hồ. Người dân ở đây làm nghề nuôi bè và đánh bắt thủy sản. Tuy nhiên họ vẫn thiếu thốn và nghèo đói. Họ gửi con vào trường từ thiện để chúng học và được ăn đầy đủ mỗi ngày. Điểm đến của chúng ta, trường dạy tiếng Việt từ thiện. Các đứa trẻ ở đây được học tiếng Việt và kiến thức, được cho ăn hoàn toàn miễn phí dựa trên sự đóng góp của các mạnh thường quân. Bữa ăn thường ngày là cháo, không thấy thịt, chỉ lác đác mấy cọng rau thơm. Đối với chúng như thế là đã hạnh phúc lắm rồi. Nếu không đến trường, chúng phải lao động để có tiền hoặc đi xin tiền khách du lịch. Người có tâm nghĩ đến việc này là thầy Trần Văn Tư, là hiệu trưởng của trường. Giáo viên trong trường đa số là người nhà của thầy Tư. Chi phí để hoạt động đều tự túc hoặc do các mạnh thường quân. Cả thầy và trò đều bữa đói bữa no, cuộc sống cơ cực. Thầy Trần Hồng Sơn, phó hiệu trưởng, đang giới thiệu trường cho chúng tôi. Rời trường với biết bao cảm xúc, chúng tôi đến điểm dừng chân kế tiếp, bè cá sấu. Điểm neo bè. Có một sợi dây để nối vào giúp cho bè không bị trôi. Catfish, một loại cá da trơn nước ngọt, còn gọi là cá tra biển hồ.
Cá sấu, nguồn thu nhập chính của bè này. Người ta nuôi cho sinh sản luôn trong bè. Những con cá sấu lớn sẽ bán lấy thịt, những con nhỏ yếu sẽ bán da hoặc nhồi bông để hạn chế số lượng vì bè chật hẹp. Baby crocodile. 20 centimeters. Can you see? Ay! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Una cobra. Scorpion. A scorpion. Scorpion and snake. Trên bè có shop bán quần áo, vật dụng, đồ lưu niệm. Wow! Chúng tôi sẽ lên nóc bè cao nhất để ngắm toàn cảnh khu làng nổi. Bây giờ hiện đang là mùa khô nên nước rút thấp, đa số các bè tiến ra biển hồ. Khi mùa mưa, nước sông thượng nguồn của sông Tonle Sap và sông Mekong đổ vào biển hồ khiến nước dâng lên rất cao, hồ mở rộng hơn gấp mấy lần. Và các bè không dám ở đây nữa, họ sẽ đi sâu vào trong sông để lánh gió. Ngôi chùa với dàn chân rất cao, nơi sẫm màu đánh dấu mực nước cũ. Chúng tôi chuyển qua địa điểm kế tiếp để thuê thuyền nhỏ chèo vào rừng. Điểm thuê thuyền này là do người Trung Quốc làm chủ đầu tư. Pablo và tôi đều phải mặc áo phao trước khi xuống thuyền. Bà chủ người Trung Quốc đứng thu tiền. For the big people. Yeah, yeah. Rừng rất trong lành, vắng lặng. Chim hót líu lo. This is Ra đến bìa rừng là chúng tôi tiến sát vào làng nổi từ phía sau. Bây giờ chúng tôi đã thật sự đến gần hơn với cuộc sống của người dân. Đây là cái chùa. Kia là những đứa trẻ đang nuôi đùa. Trẻ em ở đây biết bơi rất sớm, chưa biết đi đã biết bơi. Và do ít đi nên đa số dân trên làng nổi đều có vấn đề về chân. Đây là siêu thị. Oh, ini supermarket. Và đây là một góc vườn cây hiếm hoi. Và kia là nhà thờ. Trở lại khu rừng, trời xanh qua kẽ lá, nắng chiếu qua tàn cây, chim rừng vui ca múa, bỗng nghe mùa xuân về. Mỗi khi trở về thiên nhiên, tôi lại có được sự bình yên, giúp trút bỏ bao gánh nặng, lấy lại sự thoải mái, sạc lại năng lượng sau bao ngày lao động cực nhọc. Những người Việt này đã đến biển hồ từ rất lâu, đa số là tị nạn chiến tranh, nhưng họ không được vào quốc tịch, không dám lên bờ, không đi làm được, cũng không về Việt Nam được. Cuộc sống cực kỳ khó khăn với 6 tháng no, 6 tháng đói. Hiện đang có rất nhiều làng nổi rải rác trên biển hồ đến gần 1 triệu người. Chính phủ Campuchia sẽ giải tỏa các làng này và di dân vào nơi tái định cư, nhưng chưa biết đến bao giờ.